Hello các bạn, mình là Hảo Style. Chào mừng các bạn đến với kênh Hảo Style đẹp trai nha. Hello các bạn nha. Bữa nay mình sẽ độc hộp một cái máy bật mí cho mấy bạn, và một cái máy này có thể xẹt ra lửa. Đó, thì các bạn biết máy gì không? Không dài dòng. Giờ mình sẽ khui hộp và đóng cục. Giờ mình sẽ test cho các bạn coi đó là cái gì ha. Giờ mình sẽ cắt cái máy. Các bạn biết máy gì chưa? Giờ mình sẽ khui ra cho các bạn coi ha. Đây mấy bạn, đây là Vespa. Vespa này không phải là xe Vespa đâu nha. Chữ Vespa này giống đó. Đúng là chữ Vespa của xe Vespa luôn, nhưng mà không phải là xe Vespa. Đây nó có thông số luôn. Sản phẩm này tên là Vespa, mã nó là S7250. S7250. Giờ mình sẽ khui hộp để các bạn coi nha. Tin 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 tin. Bạn thấy gì chưa? Đây là một sợi dây điện. Này một cái dây kẹp. Nó là một cái kẹp nha. Đó, một cái kẹp. Lại một dây điện nữa. Rồi mình sẽ để ghi ra cho các bạn, một hồi mình sẽ coi nó là cái gì nha. Ở đây mình có một cái tay cầm. Cái tay cầm này mà hồi sẽ gắn cái gì thì mình sẽ cho các bạn coi sao. Mình có một cái bàn chải. Ở đây mình có một cái giống cái khiên không? Giống cái khiên không? Rồi mình sẽ gáp lại cho các bạn coi nó là cái gì nha. Và sau đây nó là nhân vật chính. Tin tin tin. Nhân vật chính của mình đây. Trước khi coi nhân vật chính là mình sẽ coi bên trong nó có cái gì nữa nha. Đây, bên trong nó là có mấy miếng nút để mà chống rung lắc, chống vỡ thôi. Ở đây có một miếng giấy hướng dẫn sử dụng. Đây có một miếng giấy hướng dẫn sử dụng nha. Rồi sau đây là mình sẽ vô chi tiết, mình cho các bạn coi nó là cái gì và công dụng nó làm gì nha. Cho các bạn coi, này là một cái máy hàn. Đó, một cái máy hàn điện nha các bạn. Đó, một cái máy hàn điện hiệu Vespa. Đây dây điện nè, bạn thấy chắc chắn không? Bị bụi lắm á, gần bằng ngón út của mình đó. Đây ở phía sau đó là một cái quạt tản gió để cho thoát cái hơi nóng ở trong. Rồi ở đây mà có một cái công tắc off on, cái nguồn của mình đây. Đó. Ở mặt trước của nó thì cái này mấy mà là mặt, đúng rồi, cái này là mặt trước nè. Cái này mặt trước gồm có một cái cổng vô và một cái dây mát, một cái dây chương nè. Đó, ở đây thì có cái vô âm nhiệt độ. Ở đây chắc đồng hồ báo nhiệt độ nè, mình chưa mở lên nữa. Hồi nữa mình sẽ test cho các bạn coi. Ở đây là có đèn báo. Rồi tổng quan của cái máy của mình thì nó có nhiêu đây thôi. Bây giờ là tới chi tiết từng cái mà kèm theo nãy. Cái này đó là cái bàn chải mà chà và ngay chỗ mình hàng á thì nó sẽ có dính mấy cái chì, mấy cái mà mình mà kêu là cái gì đó, giống như bụi hàng vậy đó, sẽ chà. Còn cái này mình sẽ gõ
bỏ ra rồi mình chà cái này thì nó sập chỗ đó. Ở đây thì dây hồi nãy rồi nè, đây hồi nãy là cái này là kẹp để kẹp que đó, cái này mình sẽ là kẹp que, sau đó mình bóp mình để cái que mình vô nặng lắm, mình nghĩ là kẹp vô là kẹp chắc chắn lắm á. Đây nó có cái phần này thì mình để vô như thế này, sẽ có một cái cẩm này nè, để vô dặn lại là dính không, để vô dặn lại là sẽ dính. Rồi bây giờ là cái này là phần mà dây mát ở đây đó, dây mát đó. Nó có một cái kẹp giống cái kẹp mà cọc bình đó, mấy bạn xài bình hồi đó mấy bạn biết có cái kẹp mà nó để mà gắn cọc bình đó. Này là mình để kẹp cái dây này vô trong cái phần mình cần hàng đó, rồi mình kẹp vô rồi xong cái này và mình sẽ kẹp cái que hàng vô mình hàng. Rồi tiếp đây là cái gì nha, đây là một cái kính hàng đó là, rồi bây giờ mình sẽ gắn kính hàng cho mấy bạn coi. Đó, nó có một cái kính hàng đây, đây là một cái kính. Kính này hơi dơ. Trước tiên mình gắn kính vô, mình sẽ gắn cái này vô trước nha các bạn nè, nó mình vẽ như thế này, vẽ nó vô. Rồi cái hồi nãy mấy bạn thấy cái này không, đó nó là cái tay cầm á, thì mình gắn vô thế này nè, mình để vô đây nó có cái khớp nè, thấy không, để vô hai cái này đẩy lên. Nó gắn từ phía trước mấy bạn ơi, đây nó gắn từ phía trước nha. Phía sau nó có cái gắn ở đây nè, lộn rồi mình sorry đó, phía sau mình cầm vậy luôn nè mấy bạn đó, cầm vậy đó, rồi mình sẽ gắn cái kính vào. Cái kính này nó có cái móng ngàm nè, để vô nó sẽ giữ lại. Để vô mình nhìn rất là tối luôn á. Thì công dụng của cái kính này là nó sẽ giúp cho mình giảm cái ánh sáng mà khi mà mình hàng que nó tỏ ra, thì cái này nó sẽ giảm cho mình cái ánh sáng nó xuống ở mức thấp nhất để mình có thể mà mình nhìn được đó. Rồi bây giờ là mình sẽ lấy que rồi mình sẽ hàng cho các bạn coi. Khi mà mình kiểm tra hàng xong rồi mình đánh giá tổng quan cái này xong, và nói chung là cái kính hàng nè, cái kính hàng là che chắn cái mặt mình rất là kỹ nè. Ok rồi, dây mấy bạn thấy dây không, dây nó bự lắm đó, dây này là rất là to nên là nguồn điện đi ra mình nghĩ rất là ổn định đó. Rồi
cái dây nguồn cũng rất là to. Rồi máy móc ok, nhìn rất đẹp. Bây giờ mình sẽ mở máy lên thử trước một cái, rồi một hồi mình sẽ đi mình test cho các bạn coi nha. Rồi làm thôi, cái kim điện vô mình mở lên cho các bạn coi. Đây mình ghim điện xong rồi thì máy nó sẽ chưa có lên, mình sẽ mở công tắc đây. Đó thì cái quạt ở đây nè các bạn nghe nè, cái quạt của nó quạt lên nghe rất là mạnh, đúng không? Gió rất là mát luôn, thì mình nghĩ là nó sẽ tải ra. Đây ở đây nó có thông số nè và nhiệt độ á, nhiệt độ hàng nè. Đó, mình sẽ giảm ở mức thấp nhất này nọ, và cho nó phù hợp với cái sắp của mình mà cần hàng á, thì mình sẽ hàng cho nó đúng nhiệt độ thì nó sẽ phát huy tác dụng của nó là hàng được dính cái phần mình cần hàng ha. Rồi bây giờ mình sẽ đi hàng cho các bạn coi. Đó, rất là mát nha các bạn, nó tản trước tản sau luôn. Ở sau này nó hút vô nè, nhưng mà cũng mát luôn nha. Còn ở đây nó đẩy ra nè, mát rượi luôn. Chưa? Mình sẽ lấy một cái bọc mình để cho các bạn coi. Đó, bay cái bọc luôn đúng không? Đây nó sẽ hít vô. Đó. Rồi, giờ mình start, mình sẽ đi hàng cho các bạn coi nha. Rồi, tô thôi cho các bạn coi nha. Cắm dây vô các bạn, cắm vô cái dây âm này nè, mình sẽ cắm vô cái bộ máy nè, bạn dặn cứng tay vô. Đấy mà của que hàng mình á, cái chập que hàng á thì mình sẽ để trong đó mình đi. Đây có 2 cái nè. Khoan giờ mình để lấy bao tay được, lấy bao tay một hàng. Xương đúng không? Cái này nè, hồi mình sẽ kẹp vô công. Bây giờ mình sẽ hàng thử lên trên cái này cho các bạn coi nha. Hàng thử lên trên cái này. Cái này là khúc trong cái kia mình cắt ra. Đó, từ cái này thì nó kẹp lên cái phần sau. Đó, kẹp lên, cố định ra được rồi. Mình sẽ hàng cho các bạn coi là cái độ bắt của nó là cái dính kẹp hay không á. Ở đây thì mình sẽ xài mà V2.5 này kẹp vô. Các bạn kẹp sao mà cho nó dính, cảm giác là nó chặt nhất đó nha.
vô đó là cảm giác là nó bị dính cái mỏ hàng. Giờ mình hàng trực tiếp trên sắt luôn nha, hàng trực tiếp trên cái chỗ mình cần hàng luôn. Đó.
mình test thử cái máy, mình đập mở hộp ra xong rồi mình test máy hàng á, thì mấy bạn thấy nó như thế nào, có đáng để mua không? Mấy bạn xem xét rồi mấy bạn sẽ lựa chọn cho mình một sản phẩm đúng ha. Cảm ơn mấy bạn đã xem video. Mấy bạn thấy video hay, đáng để xem, mấy bạn cho mình like, đăng ký kênh, chia sẻ với mình nha. Bye bye.